Chào cô bác anh chị, nếu đã ngán thịt cá rồi thì đây là một món ngon, thanh đạm, dễ nấu, dễ ăn. Với thành phần nguyên liệu rất đơn giản, rẻ tiền, ngon bổ nữa. Đó là đậu hũ sốt nước mắm hay là đậu hũ rim nước mắm. Hôm nay mình sẽ cùng nấu món đậu hũ rim này cho gia đình để ăn với cơm. Mình có một cái củ hành khoảng 25 hoặc là 30g, 3 tép tỏi lớn, một cây sả, nếu không có thì cô bác anh chị khỏi cho cũng được, hoặc là mình thế gừng khoảng 5g, một cọng hành lá với lại 2 miếng đậu hũ, mỗi miếng có khối lượng là 450g, tức là 2 miếng là 900g. Đậu này mình có thể làm hoặc là mua. Nếu làm thì cô bác anh chị nhìn lên trên đây, mình khuyên có chia sẻ lên cách làm đậu hũ. Nếu mua thì nhớ chọn loại đậu khuôn, tức là cái loại đậu nó cứng. Mình lót lên ớt một tấm giấy, sau đó mình để đậu hũ lên nè. Như vậy thì sẽ giúp đậu hũ nó không có bị nước, chút xíu sau mình chiên nó không có bị văng dầu. Cắt tùy theo gia đình mình thích như thế nào cũng được, thường là mình khuyên cắt khoảng một đốt ngón tay trỏ của mình đó. Đừng cắt dày quá, nó sẽ khó thấm. Mình cắt như vậy để chút xíu sau mình rim hoặc là kho lên xong, bên trong đậu nó giữ được cái độ mềm. Hành, tỏi, gừng, sả mình sẽ bằm nhuyễn hoặc là cho vô máy xay cũng được. Nhớ lấy dao bằm thiệt nhuyễn luôn, để chút nữa mình ăn nó không có bị sảm. Tỏi với hành cũng vậy luôn. Mình cho vào đây là 60ml nước, tức là khoảng 4 muỗng canh với lại 3 muỗng canh nước mắm. Mỗi cái muỗng này là 15ml. 2 muỗng canh đầy đường. Cái món này nó mặn mặn ngọt ngọt. 1 muỗng canh tương ớt. Nếu không ăn được tương ớt thì có thể thay thế bằng tương cà. Bột nêm hay còn gọi là hạt nêm đó, 2/3 muỗng cà phê. Rồi mình quậy đều lại. Đậu hũ có thể chiên bằng dầu ăn, cho ra cái chảo, hoặc là chiên trong nồi chiên không dầu. Mình cho một lớp mỏng khoảng 5 ly thôi. Để giúp khi chiên không bị văng dầu thì mình cho vào đây 1 muỗng cà phê bột, bột mì hoặc là bột bắp hoặc là bột năng đều được. Sau đó mình đánh lên. Nếu mình mua đậu đã chiên rồi thì rửa lại rồi cũng chiên lại cho nó thơm, bởi vì bên ngoài người ta chiên cái dầu chiên nhiều lần. Chiên đậu thì mình nên chiên ở lửa lớn để cho đậu nó áo bên ngoài một cái lớp giòn và bên trong thì được mềm. Các bác anh chị sẽ thấy cái cách này nó không có văng chút xíu dầu nào ra ngoài luôn. Khi thấy nâu vàng thì mình lật lại. Đậu ở nhà mình chiên thì nó không có nâu vàng như là bên ngoài, bởi vì ở nhà mình chiên dầu mới. Rồi vớt ra cho lên miếng khăn giấy để hút dầu. Cho vô khoảng 1 hoặc là 2 muỗng canh dầu tùy theo anh chị và các bạn thích nhiều hay ít. Hành mình cho vô trước. Đảo lên xong mình cho sả. Theo thứ tự như vậy đó. Rồi tiếp theo là tỏi.
chỉ để lửa trung bình thôi. Bây giờ từ từ mình đã thấy hành, tỏi, sả nâu lên rồi và nó giòn thơm thì mình sẽ vớt ra. Rồi quậy chén sốt mình cho vô và nấu ở lửa lớn để cho nó sôi. Đậu mình cho vô luôn. Liên tục trở đều miếng đậu để cho nó thấm gia vị và chờ cho đến khi cạn. Lúc này cô bác anh chị để lửa trung bình nhỏ thôi để cho gia vị nó thấm đều trong từng miếng đậu. Sau khi mình nấu hơi cạn chút xíu thì cho thêm 2 muỗng canh nước. Mình tráng hết cái chén gia vị rồi nấu thêm lần nữa để cho nó thấm hút vào bên trong. Như vậy thì mới ngon. Rồi tiếp tục mình rim. Và lúc này thì mình mới cho hành, tỏi, sả phi lúc nãy vô. Tùy theo cô bác anh chị thích nó cạn đến mức nào. Nếu mình thích chan thì mình tắt lửa luôn. Còn nếu mà mình thích cho nó rút hết vô trong miếng đậu thì mình tiếp tục nấu. Cái nước sốt này chan cơm ăn rất ngon. Do đó thường là mình khuyên nấu nó hơi cạn sơ như vậy thôi. Chừa lại cho nó một chút xíu sốt thì ngon hơn. Tắt lửa rồi mình cho tiêu, cho một xíu hành lên nữa. Cô bác anh chị thấy ngon ghê chưa và nhanh ghê chưa? Và nếu thích video thì đừng quên để lại bình luận cảm nhận về món ăn này. Cùng nấu cho gia đình và cùng ăn ngon. Mình khuyên xin chào và hẹn gặp lại cô bác anh chị ở video kỳ tới. Từ miếng đậu thấm vị bên ngoài tới bên trong luôn. Mềm thơm béo. Cho một miếng sốt. Ngon lắm luôn cô bác anh chị và các bạn ơi. Món này mình ăn với lại dưa leo hoặc là dưa bắp cải, muối, rau cần. Công thức và cách muối Bình Quyên cũng đã có chia sẻ.